Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình mời các bạn cùng vào bếp làm món cà tím vừa quen vừa lạ nha. Cà tím nhồi thịt được chiên nóng hổi, ăn cùng sốt dầu hào đậm đà thấm vị. Thêm chút ý tưởng trang trí lạ mắt nhưng lại thực hiện rất nhanh và dễ. Có thể làm món chiêu đãi khách hoặc làm cho bữa cơm gia đình thêm ngon miệng và vui mắt. Với những nguyên liệu dễ tìm, chúng ta sẽ có ngay một đĩa cà tím ngon lành rồi. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay thôi. Mời các bạn tham khảo nguyên liệu và liều lượng sau đây. Đầu tiên mình băm nhỏ hành tím. Mình băm tỏi nhỏ giống như hành tím luôn ha. Băm thêm vài trái ớt. Ớt này mình lấy hạt ra rồi nè. Các bạn có thể thay thế bằng ớt sừng hoặc ớt bột cũng được nha. Hành lá thì mình xắt nhuyễn ra. Mình cho thịt xay vào tô để ướp ha các bạn. Với 400 g thịt thì mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng cà phê tỏi băm, 1,5 muỗng cà phê bột nêm gà. Các bạn có thể thay thế bằng các loại bột nêm khác cũng được. 1,5 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê nước mắm, nửa muỗng cà phê tiêu và một chút bột ngọt. Bột ngọt thì tùy thích nhé các bạn. Trộn đều lên cho thịt thấm gia vị và mình cho vào ngăn đá khoảng 40 phút cho thịt nó lạnh lên. Có độ dẻo thì nhồi dễ hơn nha các bạn. Nếu bạn nấu gấp thì mình cho thêm vào khoảng nửa muỗng canh bột bắp cho thịt nó có độ kết dính rồi mình nhồi luôn cũng được. Trước khi cắt cà thì mình chuẩn bị sẵn một thau nước, cho vào nửa muỗng canh muối và 2 miếng chanh, khuấy cho tan. Mình dùng cà tím loại này nè các bạn, nó hơi to một chút, mình cắt bỏ cuống rồi chẻ đôi nó ra. Các bạn có thể tìm mua loại cà tím nhỏ, trái dài làm sẽ đẹp hơn nha. Mình dùng 2 chiếc đũa đặt hai bên trái cà để cắt không bị đứt rời ra đó. Dễ cắt hơn đó các bạn. Mình cắt những khoanh đều nhau như thế này, dày khoảng 5 đến 6 mm. Và mình cho vào đây ngâm để cà không bị thâm. Cắt khoảng 5 đến 6 miếng rồi mình cắt rời ra luôn. Như vậy mình sẽ có những miếng cà như thế này nè. Và tiếp tục cắt với những miếng còn lại giống như vậy luôn ha. Mình ngâm trong 2 phút rồi mình vớt ra rổ cho ráo nước. Bây giờ mình nhồi thịt hết các bạn. Mình dùng cái muỗng nhỏ, lấy một ít thịt rồi nhồi vào khoảng giữa, tém gọn nó lại. Và mình nhồi đều nhau như vậy nè. Dùng lượng thịt cũng vừa đủ thôi. Độ dày đó thì bằng độ dày của miếng cà là được. Đừng cho thịt nhiều quá, nhìn không đẹp nha các bạn. Mình xong miếng cuối cùng luôn rồi nè. Dễ hết các bạn. Tiếp theo mình áo sơ bột chiên giòn. Các bạn có thể dùng bột bắp cũng được ha. Rắc sơ lên bề mặt của phần thịt. Và xoa nhẹ phía dưới một ít nữa. Không cần nhiều lắm đâu, chỉ một ít cho nó kết dính khi chiên. Khoảng 3 muỗng canh bột là được ha. Áo bột xong rồi, mình chiên luôn nè. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu nha. Thử đũa, thấy dầu sôi rồi thì mình cho cà vào chiên với lửa vừa. Khi mới bỏ vô thì các bạn úp xuống như vậy để cái phần nhồi thịt được chín kỹ. Mình chiên 2 phút rưỡi rồi thì mình trở mặt dưới lên.
Và mình chiên hơn 1 phút nữa là cà chín. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra. Các bạn có thể để ra rổ hoặc giấy thấm dầu nha. Mình thì ăn liền nên mình cho ra đĩa luôn. Nhìn có lạ mắt không các bạn? Và mình vớt miếng cuối cùng ra nữa là xong. Tiếp theo mình làm sốt. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo, mở lửa nhỏ, rồi mình cho tỏi rồi đến ớt vào xào lên cho thơm. Và mình tạm tắt bếp nha. Sau đó cho 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh rưỡi đường, một chút bột ngọt, bạn nào không dùng thì mình không cho vào nha, 1 muỗng canh tương ớt và 5 muỗng canh nước. Và nửa muỗng cà phê tiêu. Khuấy đều lên và mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi đều. Rồi mình cho hành lá vào sau cùng để cho thơm và hành nó còn giữ được màu xanh nha các bạn. Và tắt bếp. Các bạn có thể chiên trước, khi nào ăn thì mình mới rưới sốt lên cho nóng nha. Và mình rưới hỗn hợp sốt nóng lên đĩa cà. Trang trí thêm vài nhánh rau xanh và ớt cho thêm màu sắc nữa nè. Khi ăn thì dùng đũa dẻ ra rất là dễ dàng. Hoặc các bạn dùng kéo cắt ra miếng vừa ăn cho dễ gấp nhé. Vị ngọt của thịt được ướp vừa đủ, hòa quyện cùng vị ngọt thơm đặc trưng của cà tím, béo và cay nhẹ, rất kích thích vị giác. Đặc biệt là cà rất mềm nhưng không rã, vẫn giữ độ kích dính khi chiên. Nước sốt vị vừa ăn và rất thơm, làm tăng phần hấp dẫn cho món ăn. Món này thì rất là bắt cơm, nhưng mình thì thích ăn cà nhiều hơn là ăn cơm vì rất vừa miệng, ăn nhiều vẫn không bị ngán. Với hình thức đơn giản nhưng bắt mắt, giúp bữa cơm gia đình thêm vui, có thể thay thế món mặn, món xào trên mâm cơm khi có khách đến thăm nhà. Hy vọng với món ăn này góp phần làm phong phú thêm thực đơn cho bữa ăn gia đình. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem những món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.